Mến chào các bạn, ở video tuần này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một cái chủ đề, đó là cách để chữa bệnh nghèo các bạn nha. Và tôi cũng nói trước luôn, các bạn đừng có hiểu lầm, đây là một cái video dạy làm giàu ABCXYZ các thứ. Thiệt sự tôi là cái gì đâu mà tôi dạy các bạn làm giàu hay là làm nghèo. Thiệt, thật tâm tôi thấy như vậy á. Bài này không có dạy đời ai hết. Nó giống như là một cái video kể chuyện đời, kể chuyện người thật việc thật thôi các bạn ạ. Bởi vì thực sự tôi từng mắc bệnh nghèo, nghèo thiệt các bạn. Và đây là những cách mà tôi chữa bệnh nghèo cho chính mình. Đây là những kinh nghiệm nó thật nhất và nó chân thành nhất về những gì mà tôi đã trải qua từ cái quãng thời gian rất khốn khó cho tới khi ổn định và thoải mái về mặt kinh tế. Thôi, chúng ta cùng vào để xem bữa nay tôi mang đến những cái gì cho các bạn nha. Mọi căn bệnh muốn chữa cho nó dứt thì chúng ta bắt buộc phải chẩn đoán cho nó đúng. Bệnh nghèo nó không có ngoại lệ các bạn, nó cũng thế. Bây giờ tôi thí dụ tôi bị nhức đầu, tôi cảm thấy mệt mệt, tôi đi khám bác sĩ. Ông bác sĩ ông chẩn đoán sao? Ông nói là tôi có bầu 3 tháng là mệt à. Các bạn thấy không? Chẩn đoán nó không đúng, nó nguy hiểm, nó nguy hại vậy á. Mệt à. Giờ làm sao cho hết bệnh? Không lẽ tôi uống thuốc dưỡng thai? Đuối hèn không? Uống riết chắc nó tịch luôn quá. Thành ra trước khi tạm gọi là tiết lộ cái liều thuốc để chữa bệnh nghèo á, thì tôi sẽ giúp các bạn hiểu rõ hơn về cái nghèo. Đa số các bạn sẽ nghĩ người bị xem là nghèo á là cái người phải sống ở gầm cầu, hoặc là những người mắc nợ ngập đầu, hoặc là những người trong túi chỉ có mấy chục ngàn, thành ra rất là rầu, rất là sầu, miệng thì hay lầu bầu. Ok, bạn nói cũng đúng, cũng có lý, nhưng mà chưa có đủ. Ngày xưa tôi nói thiệt, tôi nghĩ y chang các bạn, y chang luôn. Nhưng mà theo thời gian đó các bạn, cuộc đời đã chứng minh là tôi sai nó bét nhè lè bè với cái suy nghĩ về nghèo như vậy luôn á. Hồi đó tôi sai quá sai mà không hiểu sao tôi sai được nhiều vậy luôn á. Tài thiệt đó. Giờ nghĩ lại sao, má ơi sao sai dữ. Cái định nghĩa đúng nhất về nghèo á, theo kinh nghiệm của tôi á, đó là phải thỏa mãn 2 điều. Một là hàng ngày bạn không thoải mái về mặt tiền bạc, và thứ hai, nếu lỡ có một biến cố nào đó ập tới và bạn ngay lập tức rơi vào khủng hoảng thì đó sẽ là nghèo nha. Bạn nhớ kỹ 2 thứ này. Cái điều thứ nhất thì chắc là quá quen rồi các bạn ha. Sự không thoải mái về mặt tiền bạc hàng ngày. Kiểu như lãnh lương ngày mùng 1 mà tới ngày 15 đã bắt đầu thấy lo lo rồi ha. Lương em như giọt cà phê mà em xài quá thấy ghê quá hà. Rồi giờ có vài cái thiệp đám cưới là bắt đầu xanh mặt á. Rồi đột nhiên có một đứa bạn nó alo rủ đi nhậu. Bạn bắt máy và nhẹ nhàng trả lời: thôi không đi được đâu mày ơi, tuần này đang bệnh quá, bệnh nặng lắm mày ơi, không đi được đâu, thôi cúp máy nha. Bạn có biết là nó bị bệnh gì không? Bệnh viêm màng túi đó. Bệnh hết tiền á, làm sao đi nhậu được. Đó chính là cái sự không thoải mái về mặt tiền bạc hàng ngày đó các bạn. Cũng hơi chua ha, nhưng mà chưa ăn thua gì với cái thứ hai đâu. Cái thứ hai là gì các bạn? Nếu lỡ có một biến cố nào đó ập tới và bạn ngay lập tức rơi vào khủng hoảng, cái này bảo đảm là chua lè luôn. Rồi để tôi giải thích cho bạn hiểu, để Mỹ nói cho mà nghe. Ví dụ có anh kia tên Mạc Văn Bần. Anh này là một nhân viên văn phòng. Lương của anh hiện tại là khoảng 10 triệu một tháng. Và anh đang thuê nhà cũng như là sống tại một quận ngoại thành ở Sài Gòn. Thiệt sự là không ai nghĩ anh Bần nghèo hết. Giàu thì chưa biết, nhưng mà tuyệt nhiên không ai nghĩ anh Bần này anh nghèo. Rõ ràng. Nhưng mà thực ra thì còn tùy. Bây giờ giả sử nha, giả sử thôi nha. Bây giờ anh Bần bị dính một căn bệnh nào đó và cần khoảng 200 triệu để chữa bệnh. Thí dụ vậy. Nếu mà anh Bần ngay lập tức rơi vào khủng hoảng, ngay lập tức phải đi vay nợ, trở thành con nợ và không biết chừng nào mới đủ khả năng trả hết á, thì đích thị đây là bệnh nghèo. Thật các bạn, anh Mạc Văn Bần đã gặp một biến cố và anh đã khủng hoảng ngay lập tức về mặt tài chính. Đó là một điều rất đáng để suy ngẫm thưa các bạn. Quan điểm của tôi về bệnh nghèo á, đó là không chỉ tính cái nghèo ở hiện tại mà phải tính thêm về sức chịu đựng về tiền bạc của một người nào đó khi một biến cố lớn xảy ra. Người nghèo không chỉ là người đang sẵn nghèo mà còn là những người có nguy cơ cao sẽ nghèo. Tạm gọi vui là nghèo tiềm năng cao. Thiệt sự. Bạn đừng có bảo là tôi nói xui hay là nói rủi hay là miệng ăn mắm ăn muối. Đời ai mà không có biến cố? Chắc chắn sẽ có, không lớn thì nhỏ, không sớm thì muộn. Cuộc đời ai cũng phải có sóng gió. Đó là quy luật cuộc đời rồi. Ai mà có chút tuổi, tôi nói cái này ra là hiểu liền, đồng cảm liền. Bạn thử quan sát xung quanh đi. Bệnh tật, rồi phá sản, rồi thất nghiệp,
bị lừa đảo, bị tranh chấp tài sản, vân vân, vô cùng nhiều. Tôi nói thiệt các bạn, đó đều là những cái biến cố mà rất nhiều người sống ở trên đời này trải qua. Mà nó đã hết đâu, cả ngàn loại biến cố như vậy mà tôi chưa kể ra. Kể tới năm sau cũng chưa hết. Muốn chữa bệnh nghèo á, bạn bắt buộc phải đạt được một cái trạng thái, đó là bạn phải đủ tiền để xử lý mọi thứ khi có một biến cố lớn xảy ra. Nhớ nha, phải nhớ thật kỹ cái này, làm ơn nhớ. Rồi, kết lại cái phần chẩn đoán bệnh. Để chữa cái bệnh nghèo á, bạn cần ý thức cho tôi 2 điều nha. 1, cuộc sống hàng ngày của bạn phải thoải mái về mặt tiền bạc. Và thứ 2, có đủ tiền để xử lý khi có một biến cố nào đó xảy ra nha. Ok, giờ chúng ta sẽ qua cái phần số 2 là phần chữa bệnh. Ở comment đầu tiên ngay bên dưới video này là những video hay nhất của web 5 ngày. Đừng quên bấm vào xem, đừng quên bấm vào xem. Hey. Rồi, như vậy là bạn đã vừa nghe qua cái phần chẩn đoán bệnh quá rõ ràng rồi các bạn. Muốn chữa bệnh nghèo thì bạn cần ít nhất đủ 2 cái điều kiện này. Thứ nhất là có cuộc sống hàng ngày thoải mái. Và thứ 2, có đủ khả năng xử lý khi có biến cố xảy ra trong đời. Tóm lại, vẫn là phải có tiền, đúng không? Nhưng có một điều như thế này, không biết là bạn có cảm giác được hay không ha? Dường như có một cái gì đó nó kìm hãm bạn lại, nó làm cho bạn không có thể nào giàu lên được. Bạn muốn giàu không? Muốn chứ, có chứ. Nhưng mỗi khi quyết tâm giàu là bạn lại tịch. Dù cho bạn làm bất cứ ngành nghề gì thì luôn tồn tại một cái cảm giác gì đó, nó luôn kìm hãm, nó luôn trói chân bạn lại, đúng không? Nói theo ngôn ngữ của thầy bói á, thì hình như có sao quả tạ chiếu lên cuộc đời của bạn. Thiệt, nhiều khi bạn muốn làm một cái gì đó, khí thế ban đầu rất chi là ngút trời mây gió, rồi sao quả tạ xuất hiện ở đó, bạn bắt đầu nhăn nhó, khốn khó, cao có, gò bó, và cuối cùng ước mơ bị xếp xó. Nó cứ cản trở thế nào á. Cái kìm hãm, cái sao quả tạ đó là cái gì vậy bạn? Tới khúc quan trọng rồi nha, ráng nghe khúc quan trọng á. Bạn mà giải được hạn mấy cái ngôi sao quả tạ này á, đời bạn ngon cơm liền. Bạn sẽ hoàn toàn thay đổi về mặt tài chính. Và tôi đã tổng hợp sẵn lại, bày cho bạn cái cách để giải luôn, dọn ra sẵn cho bạn thưởng thức luôn. Bây giờ bạn chỉ việc thưởng thức mà thôi. Cái ngôi sao quả tạ này tôi nói thiệt, hồi xưa nó hành tôi muốn chết, nó đè tôi muốn lòi mỡ luôn á. Ủa không phải, quên, hồi xưa tôi ốm nhách à. Phải gọi là nó đè tôi muốn lòi xí quách mới đúng. May mà tôi thoát được á, chứ không là bây giờ đi móc bọc thiệt rồi. Khúc này tôi nói thiệt, thành ra nhớ giùm tôi nha. Muốn chữa bệnh nghèo á thì phải giải hạn cho tôi cái ngôi sao quả tạ này. Bây giờ vô coi nó là gì ha. Rồi, tôi sẽ bắt đầu phần này với chân dung của một hình mẫu lý tưởng mà tôi rất là tin đa số các bạn sẽ rất muốn trở thành. Anh Mây Văn Thập sẽ vinh dự được chọn làm hình mẫu này nha. Anh Thập là ai? Anh này là một chủ shop quần áo nho nhỏ, chỗ này miếng đã nè, và có thu nhập sương sương là 30 triệu một tháng nha. Chỗ này các bạn cho tôi nốt một chút xíu ha. Nếu bạn không phải là người thích làm chủ mà bạn thích làm thuê hơn á, thì cũng đừng có lo, cứ coi tiếp, sẽ có ví dụ dành cho bạn. Yên tâm ha. Bây giờ chúng ta tiếp nè. Để dễ hiểu hơn tôi vẽ lên trên màn hình ha. Một cái cục đầu tiên đó là thoát bệnh nghèo. Sau đó tôi chĩa ra một cái mũi tên, đó là hãy giống anh Thập. Mở ngoặc thu nhập 30 củ một tháng nha. Quay trở lại với anh Mây Văn Thập, một chủ shop với thu nhập đã 30 củ một tháng là tạm thoát bệnh nghèo được rồi ha. Chỉ cần không hút chích, không hí hú gái gú, không xàm xí đú và không tiêu hoang hay cờ bạc là ổn. Tóm lại, không tứ đổ tường là được. Cái thu nhập này không thể nào chết được nha. 30 triệu này á, má tôi nói thiệt á, phân tích về tiền cái thấy nó phơi phới lên ha các bạn ha. Tự nhiên cái thấy cảm hứng ghê luôn á. 30 triệu này mà mỗi tháng mình xài tầm 20 triệu thì cuộc sống nó thoải mái liền. Mỗi ngày xài khoảng 700 ngàn thôi chắc là đủ ha. Còn 10 triệu mình để dành, thì gặp biến cố thì chúng ta sẽ dư xăng để đối phó.
quá phê, quá sướng, quá lành mạnh. Mà tôi nói cho các bạn nghe nè để ý nha, 30 triệu này á là tôi tượng trưng thu nhập thôi nha mấy ông nội đừng có bắt bẻ cái thân già của tôi, tội nghiệp lắm. Bạn có thể xả láng tăng lên 40 triệu hay giảm xuống 20 triệu cho phù hợp với nhu cầu và cái mức sống mong muốn của các bạn, tùy ý xả láng thoải mái nha, linh hoạt lên, đừng có cứng nhắc. Ok ha, quay trở lại câu hỏi làm sao để được như anh Mây Văn Thập đây nha. Thì bây giờ để có được thu nhập 30 củ như ảnh á, thì theo tôi bạn sẽ cần ít nhất 5 kỹ năng này nha. Nhớ nha, 5 kỹ năng này sẽ tạo cho bạn một cái nền tảng, một cái bản lĩnh để đạt được thứ mà anh Thập ảnh có. Thì bây giờ tôi sẽ chĩa ra 5 cái mũi tên tiếp theo ha. Mũi tên đầu tiên đó là kỹ năng chọn sản phẩm. Kỹ năng này quan trọng nha để được như anh Thập. Tại vì sao? Mình phải chọn sản phẩm nào mà có người mua chứ. Mình chọn sản phẩm mà không ai thèm mua thì chết. Mình chọn sản phẩm mà mình nghĩ là mình sẽ bán được, nhưng thực tế mình để về nhà mình ấp ủ, nó lên men, nó chất đống, chết. Nên là kỹ năng này quan trọng lắm. Mũi tên thứ hai, kỹ năng thứ hai là kỹ năng định giá. Bán ở cái giá nào để bán được nhiều nhất, để nhiều người mua nhất, để lời cao nhất. Khó đấy, cũng phải học. Rồi tiếp theo là kỹ năng tiếp thị và bán hàng. Ok, bạn có sản phẩm rồi đó, nhưng làm sao để khách hàng biết tới bạn? Làm sao để họ tin? Làm sao để họ chọn bạn, họ mua của bạn trong vô vàn những người bán khác? Đấy, hơi khó rồi đúng không? Rồi tiếp theo là kỹ năng quản lý cảm xúc. Để được như anh Thập cũng phải học kỹ năng quản lý cảm xúc các bạn ạ. Để vững chãi, vững tâm, vững lòng, không bị dao động và điều khiển được cái cơn stress. Tại vì muốn giàu thì phải điều khiển được cái stress, phải vượt qua được những căng thẳng thần kinh. Kỹ năng này cũng quan trọng. Và một cái nữa tôi cho cũng rất quan trọng là kỹ năng quản lý con người, quản lý nhân viên ha. Trước là quản lý chính mình, sau là quản lý những người làm chung với mình. Một mình làm việc đã khó, nhưng nó vẫn dễ hơn so với việc rước thêm vài người về làm chung. Nhiều khi không làm được cơm cháo gì hết mà xung đột giữa con người này với con người khác rất mệt ha. Dĩ nhiên là còn rất nhiều những kỹ năng cần thiết khác, nhưng mà thôi ta cứ đại khái nhiêu đây thôi ha. Có 5 cái này là quá ngon cơm rồi. Thiệt, theo kinh nghiệm của tôi 5 cái này thôi là ngon cơm rồi. Bạn không cần phải trở thành siêu sao trong 5 kỹ năng này đâu. Cứ yên tâm ha, tụi siêu sao nó trở thành tỷ phú hết rồi. Bạn chỉ cần cái trình độ trung bình trở lên trong 5 kỹ năng này thôi là ngon lành. Cứ tin tôi đi, 5 kỹ năng này trên trung bình thôi là lụm, là được như anh Thập. Rồi bây giờ nè, nhìn hết lại đi ha. 5 cái mũi tên, 5 kỹ năng cần có để được như anh Thập mà tôi vừa mới chĩa ra. Tôi cho bạn 1,69 giây để nhìn kỹ lại nó một lần nữa. Làm ơn nha, ghim vào đầu giùm tôi cái câu này. Muốn 30 củ phải đủ 5 kỹ năng này. Đấy, bạn nhìn kỹ chưa? Nhìn kỹ rồi thì tôi sẽ bóc một cái kỹ năng đầu tiên ra để mà chém gió, để mà phân tích cho các bạn thấy. Đó là kỹ năng chọn sản phẩm. Với cái kỹ năng này á, nhiệm vụ của bạn là phải chọn các mặt hàng đẹp, chất lượng tốt, hợp xu hướng và quan trọng nhất là lời nhiều. Đấy, vậy thì làm sao chọn ra được các mặt hàng này đây các bạn? Không chọn được hàng ngon thì sao mà bán? Mà không bán được thì làm gì mà có cái thu nhập 30 củ để thoát bệnh nghèo? Chắc đợi tới thiên thu quá ha. Muốn đủ trình để chọn sản phẩm kinh doanh á thì hơi bị nhiều việc phải làm ha. Trong đó có một cái việc rất quan trọng là phải nắm cái thông tin kỹ về cái thị trường này. Vì không nắm tin là coi chừng nhập một đống nùi dẻ về. Đừng có tưởng dễ ăn nha. Và cách nắm thị trường đơn giản nhất là đọc thật nhiều báo về thời trang. Chĩa ra cái đầu tiên ha. Chĩa thêm một cái mũi tên nữa để chọn sản phẩm. Đầu tiên phải có được thông tin bằng cách đọc thật là nhiều báo về thời trang. Cách này thì khá dễ. Mặc dù thì mấy ông lười thì mấy ông cũng bỏ cuộc chỗ này rồi, nhưng thôi liệt kê ra đi cho các bạn hiểu ha. Hoặc khó hơn một chút là một cái mũi tên mới. Đó là bạn phải đi thám thính. Giống như thích khách hồi xưa vậy đó. Phải đi thám thính, thăm dò, đi ra chợ thăm dò. Ra chợ lớn, ra những cái chợ bự bự á, gửi xe đi bộ thăm dò, coi hàng nào đang ngon. Hoặc là bạn đi vào các shop giả bộ người mua hàng rồi hỏi thăm giả lả, kiểu như ủa em năm nay thì mặc mẫu nào đẹp em nhỉ? Hoặc là ủa shop em bán cái nào mà nhiều nhất em, hàng nào mà bên shop em bán chạy để chị biết chị mua. Đó, ra thông tin rất nhiều, nó nắm thông tin để mà biết sản phẩm nào đang hot, để mà biết đường mà nhập ha.
Hoặc là lên các shop online của Tiki nè, của Shopee nè, của Lazada nè. Bạn có thể chat hoặc là gọi điện thoại các chủ shop để hỏi. Hoặc cũng có thể mua vài cái để kiểm tra, để coi ủa cái hàng này nó có cái gì ngon mà sao nó bán nhiều dữ ta. Ví dụ vậy, đó, đầy ra đúng không? Rồi khó hơn một xíu nữa là các bạn thu xếp thời gian để dành tiền đi Quảng Châu Trung Quốc, hay là đi chợ Dongdaemun ở Hàn Quốc, hay là chợ Chatuchak hoặc là Pratunam ở Thái Lan. Đây là những cái chợ cực kỳ lớn, cực kỳ khủng, và họ bán gần như là cái gì về thời trang họ cũng có bán. Bạn đến đây vài lần đi, bạn quan sát kỹ, bạn dành vài ngày ra để đi và hỏi, thì bạn sẽ có cái nhìn bao quát và hiểu cực kỳ rõ về thị trường thời trang ở châu Á. Còn nhiều lắm các bạn, nhưng mà thôi, tôi kể đại khái nhiêu đây thôi ha. Và khi mà các bạn nghe tôi kể xong rồi, tự nhiên cái tôi giật mình, chết cha sao mà nhiều việc quá vậy? Khó quá, rối liền. Và để tôi nói cho các bạn nghe coi đúng không ha. Bạn bắt đầu thấy mệt rồi đó, bắt đầu thấy căng thẳng rồi đó, bắt đầu chịu đựng, bắt đầu nản rồi đó. Cái hành trình làm giàu bị tắc tịt ngay cái kỹ năng đầu tiên. Đuối thiệt. Mà đã hết đâu các bạn, còn 4 kỹ năng quan trọng nữa tôi chưa có đả động gì tới hết á. Mới có một cái thôi. Rõ ràng là bạn càng làm bạn càng thấy khó. Mà thiệt sự chưa cần làm, ngồi liệt kê ra thôi đã thấy nó khó vô cùng rồi. Và từ cái khó đó tôi biết rất nhiều người trong các bạn sẽ kết luận, thôi mình không hợp với kinh doanh rồi, nhiều quá, không hợp rồi, kinh doanh không có duyên với mình rồi, duyên số với kinh doanh của mình, thôi ta tạm chấm dứt, ta tạm đoạn tiệt từ đây, đúng không? Tôi nói chuyện với vô cùng nhiều người thất bại khi mà kinh doanh đó các bạn, và tôi để ý, tôi thống kê lại á, hơn 90% những người thất bại như họ đó dính vào cái suy nghĩ này. Đây là cái sao hỏa tạ đầu tiên nè, cái sao hỏa tạ làm bạn nghèo nè. Tên của nó là gì các bạn? Đó là sao hỏa tạ ảo tưởng khó. Gặp ngôi sao này mà không nghèo mới lạ đó. Để tôi nói cho bạn nghe nè, bạn muốn giàu thì bạn phải biết vượt khó. Mà bạn muốn vượt khó á, thì bạn phải hiểu đúng bản chất của cái khó. Khó không có nghĩa là không thể hay là không có duyên. Khó chỉ đơn giản là cần nhiều thời gian hơn để giải quyết vấn đề mà thôi. Và chỉ cần bạn quan niệm như thế á, thì không có cái khó nào mà không thể vượt qua hết. Khi gặp khó, chỉ đơn giản là bạn cần cho mình nhiều thời gian hơn một chút, thế thôi. Tôi nói cho bạn nghe nè, có phải là bạn mất tới 12 năm để học phổ thông không? Rồi học hết rồi đủ chưa? Chưa. Sau đó bạn còn phải học một cái nghề nghiệp gì đó. Có thể là đi học đại học, có thể là học cao đẳng, học trung cấp, hay là đi học nghề, tùy hoàn cảnh mỗi người ha. Thường là từ 3 tới 4 năm. Học xong dĩ nhiên là bạn cũng chưa có kiếm được một đồng xu cắt bạc nào hết, nếu không muốn nói là đóng học phí muốn lòi họng mà. Nhưng bạn lại vui vẻ chấp nhận cái thời gian dài khủng khiếp đó, 15-16 năm chứ ít gì, đúng không? Rồi sau đó bạn đi làm, để được lãnh lương bạn phải chờ tới 30 ngày. Và bạn cũng vui vẻ chờ đợi. Nó hiển nhiên quá mà các bạn. Vậy thì nhớ giùm, cái gì khó thì cái đó chậm, đừng có gấp. Quy luật cuộc sống nó là như vậy rồi các bạn, đừng có gấp. Quay trở lại với kỹ năng chọn sản phẩm. Thay vì kỳ vọng 1 hoặc là 2 tuần thì bạn sẽ giỏi kỹ năng cực kỳ khó này, sao không thử cho mình 3 tháng? Sao không thử cho mình dài hơn chút xíu để mình bớt căng thẳng, đúng không? Bữa nay mình tìm hiểu cái kỹ năng này, mình thấy sao mà tối quá, sao mà khó quá, không ra được thì mai mình coi tiếp, mai mình tìm hiểu tiếp, vẫn không hiểu thì mốt mình coi tiếp. Mình vừa coi mình vừa tra Google, rồi từ từ cũng sẽ hiểu thôi, sẽ làm được. Hay là để dành chút tiền book vé máy bay đi qua Thái để mà tham quan các chợ mà tôi nói các bạn đó, có nhiêu tiền đâu, bay mấy tiếng đồng hồ là tới, chả cần visa gì, trời má đi nó dễ còn hơn gì nữa. Lì lợm lên các bạn sẽ thấy không còn khó nữa. Nhớ nha, đừng có bị cái sao hỏa tạ ảo tưởng khó nó dìm các bạn nghèo. Và tôi lặp lại cho các bạn nhớ giùm, muốn giàu thì phải biết vượt khó. Mà muốn vượt khó đó thì phải hiểu đúng bản chất của cái khó. Khó không có nghĩa là không thể, khó chỉ đơn giản là cần nhiều thời gian hơn mà thôi nha. Nhớ giùm, kiên nhẫn với chính mình một chút, cho mình thời gian nhiều hơn một chút. Tại vì muốn nhanh cũng đâu có được. Các bạn biết là web 5 ngày tăng số lượng người theo dõi, số lượng subscribe từ 100.000 người lên 1 triệu người rất là nhanh, chỉ trong vòng dưới 1 năm thôi.
Nhưng mà tăng cái số lượng người theo dõi từ 0 người á lên 100.000 người nó mất tới 5 năm lận các bạn. Khởi đầu nó khó như vậy á. Tôi hỏi các bạn là các bạn có biết là trong thâm tâm của tôi á, tôi muốn nhanh hơn không? Tôi muốn chứ, muốn gần chết. Nhưng mà đâu có nhanh nổi. Sao nhanh được? Càng kỳ vọng nhanh thì tôi càng thất vọng. Nên thôi, tốt hơn hết là cứ từ từ nha, cho mình nhiều thời gian hơn chút xíu. Đương nhiên không phải là quá lâu, nhưng mà phải có đủ thời gian. Thì từ từ khó mấy cũng qua. Tại vì khó, một lần nữa, đơn giản là cần nhiều thời gian hơn để giải quyết mà thôi. Cứ thế, bạn sẽ xử lý nhanh gọn hết tất cả các kỹ năng mà một thằng chủ shop thu nhập 30 triệu một tháng nó cần. Và bạn sẽ đủ tiêu chuẩn và xứng đáng để có cái thu nhập đó. Bây giờ qua một cái kỹ năng khác đi ha. Kỹ năng tiếp thị, kỹ năng marketing đi. Trong cái kỹ năng này á, có một cái môn học tạm gọi là môn viết bài, mà tôi thích gọi một cách trần trụi là môn viết bài nhiều like. Tại vì viết mà không ai đọc thì cái môn này nó cũng thất bại thôi, nên phải cho cái tiêu chí vô đầu cho nó hấp dẫn ha. Môn viết bài nhiều like. Tôi hỏi các bạn, cái môn này khó không? Bao khó luôn chứ đừng có bảo là dễ. Nhưng mà các bạn đừng có kết luận là bạn không hợp hay là không thể viết bài ha. Khó đơn giản là cần nhiều thời gian hơn mà thôi. Nhớ kỹ nha. Vậy bạn cho mình nhiều thời gian hơn một chút đi. Thử đi ha. Ví dụ như 2 tháng chẳng hạn. Ngày nào bạn cũng viết. Đầu tiên là bạn tập viết về chuyện đời của mình, kiểu ghi nhật ký á. Hôm nay thấy cái gì thì viết cái đó. Tâm trạng bạn sao thì bạn mô tả tâm trạng của bạn y như vậy. Thế thôi ha, cho nó quen. Mục đích là để chữ trong đầu của các bạn nó được tuôn trào ra một cách thoải mái. Ban đầu là như thế là được rồi ha. Sau khi mà quen rồi á, chữ tuôn trào một cách tự nhiên rồi á, thì chuyển qua tập viết về sản phẩm, về dịch vụ mà bạn đang kinh doanh. Thì thế là các bạn đã bắt đầu dấn thân vào cái môn học là viết bài nhiều like được rồi đó ha, kiểu thế. Cái này tôi chứng minh cho các bạn thấy người thật việc thật luôn. Các bạn có thể nhìn thấy và kiểm chứng ngay lập tức luôn. Bạn cứ vào group của web 5 ngày á, tôi nói thiệt các bạn, trong đó đếm không hết mấy cái bài cả 1000 like. Nhiều lắm, nhiều vô cùng á. Mà những cái bạn mà viết bài 1000 like này á, đâu có bẩm sinh viết hay đâu các bạn. Họ toàn luyện viết không á, luyện hết á. Tôi nói thiệt, nhiều ông ban đầu thậm chí không biết đặt một cái dấu chấm câu như thế nào cho nó chuẩn nữa. Đặt tùm lum tùm la, viết lủng cà lủng cúng, hàng trên hàng dưới lộn xộn. Mà bây giờ các bạn thấy không, ngon lành, toàn là 1000 like thôi. Mà like thật hết nha, tại vì rút kính mà các bạn. Đâu có mua like được đâu, like thiệt hết á. Nhớ nha, muốn giàu thì đừng có ngại khó. Nghề nào cũng thế, chứ không chỉ kinh doanh đâu. Tôi tạm liệt kê và nốt nhỏ nhỏ lại thành 2 bước ha, để các bạn dễ nhớ hơn. Trong cái tiến trình giải hạn cái sao hỏa tạ số 1, đó là sao hỏa tạ ảo tưởng khó này. Bước 1 là hãy liệt kê các việc cần làm và các kỹ năng cần học hỏi cho một hình mẫu giàu có mà các bạn muốn. Ví dụ như trong kinh doanh á, cái hình mẫu rõ ràng á là anh Thập á, đúng không? Và các kỹ năng mà anh Thập cần có là tôi liệt kê rồi á. Bước 1 là vậy á ha. Bước 2 là hãy làm đi, hãy học đi, và chắc chắn bạn sẽ gặp khó. Nhưng đừng ngại khó, vì khó chẳng qua là cần nhiều thời gian hơn để giải quyết mà thôi. Cho mình nhiều thêm chút thời gian đi các bạn là ok nha. Và ở đây tôi lại phải xí bùm một cái nhỏ nhỏ nữa, là các bạn đừng có nhầm nha. Chúng ta cố gắng mỗi ngày, chứ không phải là bạn làm 1 ngày, sau đó bạn nghỉ 8 ngày, rồi ngày thứ 9 bạn làm lại. Không phải, đừng có nhầm nha. Nếu mà bạn sống theo kiểu đó thì thôi, tôi quỳ xuống tôi lại bạn 8 lại, tôi xá bạn 24 cái và đốt 69 cây nhang. Bạn nghèo chắc thiệt nha. Đó là cái phần phân tích đầu tiên của cái việc giải cái sao hỏa tạ ảo tưởng khó. Nó gây ra cái bệnh nghèo trong cái ví dụ về người làm kinh doanh, người làm chủ.